Kính bạch Ngài, con xin Ngài giải thích giúp bài tán dương Đức Phật mà Ngài thường tụng trước khi thuyết giảng. Venerable Sir, please explain about the sutta you used to pay homage to the Buddha before every Dhamma talk. Please explain. Yeah. Not easy to explain in English. Không dễ thì để giải thích. Oh, I didn't bring my English version. There is an explanation in English. Có một cái bài về cái nghĩa của cái bài tụng này trong tiếng Anh, nhưng mà hôm nay tôi quên không có đem. This is composed by what I remember by the Tipitaka Mingon Sayadaw. Cái bài này nó được soạn, nó được xuất phát bởi ngài Tam Tạng thứ nhất, ngài Mingon Sayadaw. Very, very good. Nó rất tốt, tôi nói rất hay. I want organizer to translate into Vietnamese. Tôi muốn ban tổ chức dịch ra tiếng Hán Việt. In my new English version, in my new English edition, we have translated this into English. Awaken over in the new version. Trong cái cuốn sách của tôi, cái cuốn Thức Tỉnh Đi Thế Gian Ơi, mà cái bản tiếng Anh á, thì có cái bài này đã được dịch ra, cái bài tụng này đã có đính kèm vô, đã được dịch ra tiếng Anh và đính kèm vô. Bạch với ngài là thầy đang nhờ người dịch cái bản tiếng Miến là tiếng Việt chưa thành. That's one venerable said that please tell Bandeta I have asked somebody translated from Myanmar to Vietnamese, but it hasn't been done yet. Hasn't finished yet. Maybe Upanya Balai. Có vị sư nói rằng thưa với ngài rằng tôi đã nhờ vị dịch từ tiếng Myanmar ra tiếng Việt nhưng mà chưa xong. Ngài nói là có thể để cho nguyên tệ dịch. Câu hỏi tiếp theo. Thưa Thiền sư, khóa tu này rất lợi lạc cho chúng con. Ngài dạy và pháp thoại của Ngài đủ cuộc sống cho chúng con trên con đường giải thoát. Sau khóa tu này trở lại với cuộc sống hàng ngày, thời gian chúng con dành như thế nào là hợp lý? Venerable Sir, this retreat is very beneficial for us. Your teaching and Dhamma talk supply enough living source for us on the way to deliverance. After the retreat, being back to the daily life, how should we spend our time in an appropriate way? As I to all of you, at the beginning of my Dhamma talk, all the people in the world, they are doing only one part of the life, one doing which is, as I to all of you, birth and death are part and parcel of life. Almost all the people in the world, they are doing just for one part of their life. It is to live. If you go back, you also need to make your living. But it is for your living, it is to live. But there is also another part of life, which is to die. So you need to prepare both for living and dying. These are the responsibilities that we have and you have. Như tôi đã nói từ những cái bài đầu, các cái pháp thoại đầu, tất cả mọi người trên thế giới chỉ đang là một phần của cuộc sống.
sanh và tử là hai phần của cuộc sống, nhưng mà hầu như mọi người trên thế giới chỉ đang thực hiện có một phần mà thôi, tức là họ chỉ đang sống mà thôi. Và khi mà quý vị đi về thì quý vị cũng cần phải làm để kiếm sống. Cái việc làm để kiếm sống này là nó giúp cho tức là quý vị đang thực hiện một phần của cuộc sống, đó là làm để sống. Tuy nhiên còn có một phần khác, đó là cái chết. Quý vị cũng cần phải chuẩn bị tất cả hai thứ, đó là làm để sống và cũng sống thế nào để mà chết. Như vậy tất cả chúng ta đều có cái trách nhiệm để mà thực hiện hai phần của cuộc sống này, đó là sống và chết. So in our daily life, in your daily life, since early morning, after you wake up, up to the time you are going to bed, you are spending, you are doing mostly for your living. But I want to remind all of you, all the activities that you are doing for your living, please include at least one of the good deeds with the intention to prepare for your last moment, it is to death. It is to die. Trong cái cuộc sống hàng ngày của quý vị, từ sáng sớm khi quý vị thức dậy cho đến khi quý vị đi ngủ, hầu như quý vị dành thời gian làm những cái việc chỉ để sống mà thôi. Tuy nhiên, tôi muốn nhắc cho quý vị một điều rằng trong tất cả những cái hành động mà quý vị làm để sống, để tồn tại này, quý vị hãy thêm vào một hành động đó thôi. Đó là ít nhất trong các cái hành động đó có một cái tác ý, có một hành động là ít nhất để chuẩn bị cho cái chết. So another way what I want all of you to consider deeply about the way of making your living and the way of preparing for death. These two activities are completely different. Hay là nói một cách khác, tôi muốn quý vị quán chiếu một cách sâu sắc hơn cái cách mà quý vị kiếm sống và cái cách mà quý vị chuẩn bị cho cái chết của mình. Hai cách này nó hoàn toàn khác nhau. So what I want all of you to consider, the way you make your living should be improved. If the way you make your living has been done, or is going to be done righteously, with good intention, all the things that you did, all the things that you are going to do for your living will be the way of preparing for your death too. Và chúng tôi muốn tất cả quý vị phải quán xét thêm một điều nữa, đó là cái cách mà quý vị kiếm sống nó nên được cải thiện hơn. Nếu quý vị, cái cách mà quý vị kiếm sống nó đã và sẽ là cái cách đúng đắn, với những cái tác ý tốt, thì những điều mà quý vị đã làm và sẽ làm cho cái cuộc sống, trong cái cuộc sống này cũng sẽ là cái điều mà quý vị chuẩn bị cho cái chết. Do you get what I mean? Quý vị có hiểu điều tôi muốn nói không ạ? Yes, I'm glad. I'm trying to speak in English. I never speak this in English, but I have spoken this in Myanmar. Tôi đang cố gắng diễn đạt những cái điều này bằng tiếng Anh,
Tôi chưa bao giờ diễn đạt bằng tiếng Anh, tôi chỉ có từng nói những điều này trong tiếng Miến mà thôi. So, I don't want these two activities will be separated. I want them to unite. If you do with good intention, with the benefit of others, with the benefit of oneself, if you always think how to do for the good of oneself and others, whatever actions you are doing, it will be the way to live, it will be the way of preparing to die. Và tôi không muốn hai cái hành động này nó tách rời nhau, mà hai cái hành động này nó phải nên thống nhất với nhau. Nếu quý vị luôn nghĩ đến những cái điều mà lợi mình lợi người trong cái cuộc sống khi quý vị kiếm sống, thì khi quý vị luôn nghĩ đến những cái điều lợi ích cho mình, cho người khác, thì những cái hành động mà quý vị đang làm đó thì nó cũng là cái hành động quý vị làm để sống và làm để chết, và chuẩn bị cho cái chết. You get it? Quý vị có hiểu không ạ? Yeah. Another thing, what I would like all of you to do more is to examine your mind in your daily life. Một điều khác nữa mà tôi mong muốn quý vị làm trong cái cuộc sống của mình, đó là hãy thử nghiệm cái tâm của mình. Hãy kiểm tra, quán xét cái tâm của mình. The Buddha says, if you are not skillful reading in the habits of others' mind, be skillful reading the habits of one's own mind. Đức Phật dạy rằng nếu mà quý vị không thiện xảo trong việc đọc tâm của người khác, biết tâm của người khác, thì quý vị hãy thiện xảo trong việc đọc được thói quen của chính tâm mình. Is it possible or is it easy to know others' mind? Nó có đọc được tâm của người khác, nó có dễ không? Nó có thể không? Only translate this. Is it easy to know others' mind? Nó có dễ dàng để mà có thể đọc được tâm của người khác không? Another question. Is it possible to know others' mind? Một cái câu khác, có thể đọc được tâm của người khác không? Possible for those who train their mind. Có thể đối với những người mà tu tập tâm của họ. Is it easy to know one's own mind? Biết tâm của chính mình có dễ không? Not easy for all. Nó không dễ đối với tất cả mọi người. But for those who are mindful. Nhưng đối với những ai chánh niệm thì có thể. Those who are unmindful, even to know one's own mind is very difficult task. Đối với những người mà không có chánh niệm, ngay cả cái việc biết được tâm của chính mình là một cái việc vô cùng khó. How many actions are we doing a day? Chúng ta hàng ngày làm bao nhiêu hành động? Uncountable. Vô số các hành động. Yes, true. Almost all of us, all the people in the world, they are doing many actions a day, uncountable, but we can put all them into three actions: bodily, verbally, and mentally actions. Vâng, tất cả mọi người trên thế giới, tất cả chúng ta làm vô số các hành động trong một ngày. Tuy nhiên chúng ta có thể xếp nó thành 3 hành động. Đó là hành động của thân, hành động của lời nói và hành động của ý. Among three actions, which actions is the leading one? Và trong 3 cái hành động này thì cái hành động nào là cái hành động dẫn đầu? Mental actions is the leading one. Cái ý là cái hành động dẫn đầu. Why do we do bodily wrong actions or verbally wrong actions?
Tại sao chúng ta có những cái hành động sai trái thuộc về lời nói và thuộc về thân? Because of mental action. Đó là bởi vì những cái hành động về ý. As many people, almost all the people in the world, they are not skillful in the habits of their mind. That they listen the instructions of the mind and they follow doing both bodily and mentally wrong actions that after doing many wrong actions they feel guilty, they feel sad about, they feel unhappy. All these happen just because of having no skillful reading in the habits of their own mind. Hầu hết mọi người trên thế giới không thuần thục được đặt tâm của chính mình, đặt những thói quen của chính mình. Do vậy mà họ nghe theo những cái phiền não, những cái điều bất thiện, cái tâm ý nó xui khiến. Và do vậy họ đã làm những điều sai, nói những điều sai. Sau khi làm những điều sai, nói những điều sai, họ cảm thấy đau khổ, buồn bã, hối hận. Và tất cả những cái điều này xảy ra bởi vì họ không có thiện xảo trong việc đặt được tâm của chính mình. So, only when we become skillful in the habits of the mind, in the habits of our own mind, we come to know what the mind is instructing us to do, what the mind is instructed us to say. Vì vậy, chỉ khi mà chúng ta thiện xảo trong việc đọc tâm của chính mình thì chúng ta mới nhận ra, mới biết được, cái tâm nó bảo mình làm cái gì, tâm nó bảo mình nói cái gì. Until you can bring your mind under control, you need to train to be skillful reading the habits of your own mind since you wake up to the time you go to bed. Do vậy, để mà có thể đem những cái phiền não đặt dưới cái sự kiểm soát thì chúng ta cần phải thiện xảo trong việc đọc được tâm của chính mình kể từ khi chúng ta thức dậy từ sáng sớm cho đến khi chúng ta đi ngủ. When you become skillful in the habits of your own mind, how beneficial it is will be understood at that time. Chỉ khi mà quý vị thiện xảo trong việc đọc tâm của chính mình thì lúc đó quý vị sẽ thấy được cái lợi ích nó mang lại biết rất là nhiều. To avoid unwholesome deeds more and more in life, and to engage wholesome deeds more and more in life, we must be those who are skillful in the habits of our own mind. Để tránh được nhiều cái việc bất thiện xảy ra và làm được nhiều việc thiện hơn trong cuộc đời của chúng mình, quý vị cần phải có sự thiện xảo trong việc đọc tâm của chính mình. So to be skillful in the habits of our own mind, can we depend on anybody? Để thiện xảo thuần thục trong việc đọc tâm của chính mình, quý vị có thể dựa dẫm vào ai khác không? You must be the one who would like to take that responsibility. Quý vị phải là cái người mong muốn lãnh cái trách nhiệm đó. You need payment. Và quý vị cần phải trả giá. Are you going to pay? Quý vị có trả không? Are you afraid? Quý vị có sợ không? Nothing. Just mindfulness. Không có trả cái gì hết, mà chỉ có chánh niệm mà thôi. This is your payment. Đây chính là cái sự thanh toán của quý vị. When you are cooking, when you are driving, whatever you are doing, you must be mindful what the mind is telling you. Khi quý vị đang nấu ăn, khi quý vị đang lái xe, bất cứ
các cái việc gì quý vị đang làm, quý vị cần phải chánh niệm và phải xem xét cái tâm đang nói gì với mình. Housewives, they understand very well when they are cooking, even though their hand is cooking, their mind is doing other things. Okay, sometimes they are thinking very serious things, very unsuitable things. Okay, for that reason, it is just because they are not skillful, unskillful reading the habits of their own mind. That's why they need to be mindful all the time what they are doing. Anh quay. Cái người nội trợ đó, cái người nội trợ họ đang nấu ăn á, có khi họ đang nấu ăn nhưng mà cái tâm của họ nghĩ cái chuyện gì ở đâu đó, mà nghĩ rất là xa xôi, rất là đôi khi cái dòng suy nghĩ đó nó rất là nghiêm trọng và họ không biết họ đang làm gì. Đó là cái lý do mà tôi bảo là quý vị phải chánh niệm trong bất cứ cái hành động nào mà quý vị đang làm, và hãy xem cái tâm mình nó đang nói gì và làm cái gì cũng phải rất là chánh niệm, biết việc mình đang làm. How important and how beneficial to train our mind to be skillful in the habits of one's own mind. If I explain, I need to explain a lot. I can explain a lot too, but I have no time to explain. Cái việc đọc tâm việc thiện xảo, trong đặt tâm của chính mình, nó rất là quan trọng và nó rất là lợi ích. Lợi ích là quan trọng như thế nào? Tôi có thể giải thích rất là nhiều, nhưng mà tôi cũng muốn giải thích, tuy nhiên tôi không có đủ thời gian. Only I will give you a reference, okay? Mà tôi chỉ có thể đưa quý vị một cái sự tham khảo. So I've given a talk. The name of the talk is A Journey of Self-Discovery. Và đó là một cái bài pháp thoại. Cái tên của bài pháp thoại đó là hành trình tự khám phá chính mình. The Journey of Self-Discovery. Hành trình khám phá chính mình. I've given it in English. Tôi đã giảng cái pháp thoại này trong tiếng Anh. Where I have explained more. Và trong cái bài pháp thoại đó tôi đã giải thích về cái điều này rõ hơn, nhiều hơn. Also another talk, freedom. Một cái bài pháp thoại khác đó là tự do. There also you can listen more. Và trong bài pháp thoại này quý vị có thể nghe nhiều hơn về cái điều này. Today, please be satisfied with such explanation. Hôm nay quý vị làm ơn hãy cảm thấy phải thỏa mãn với những cái gì mà tôi vừa giải thích. Câu hỏi tiếp theo. Kính bạch thiền sư, con biết rằng trong việc tu tập thì không nên tham cầu, nhưng 37 phẩm trợ đạo, phần tứ như ý túc, có dục như ý túc, hay còn gọi là mong muốn như ý túc, và tinh tấn như ý túc là như thế nào ạ? Xin Ngài từ bi giảng cho chúng có hiểu. What is ý túc? Oh, very good. I know one word. You need much ý túc. Venerable Sir, I do know that in practice we should not desire too much, but in 37 enlightenment patterns about Sayadaw Itahipada, there are Chanda Itahipada and Vidya Itahipada. So could you please explain more for us? Finish question? Chanda Vidya. Itipada. Itipada. So Chanda Vidya
Chanda Itipada. Chandipada. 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 Right. Chandipada. So, even though Buddha used Chandadipati, Chanditipada, Viriyadipati, Viriyadipada. Okay. So, all these are very similar. Okay. Anyway, if we develop Chanda to be a predominant factor, if we enforce the power of the Chanda at the time, this is going to come into being. What is it? Buddha said, Chanda vato kinama kamena fichati. There is nothing which is impossible for those whose iduk is very strong. Iduk. Dục như iduk. Ngay cả khi Đức Phật dùng hai cái từ dục tinh cần, dục như ý túc và tinh tấn như ý túc, nhưng mà hai cái từ này thực sự nó rất là gần nhau, giống nhau. Và khi phát triển cái dục như ý túc thì một người mà phát khởi cái dục như ý túc và lặp lại cái dục như ý túc và làm cho nó mạnh mẽ lên thì nó trở thành một cái so that means Chanditipada become Viriyadipada. No. What I meant, Chanda vato kinama kamena fichati. There is nothing which is impossible for those whose Chanda is very strong. So when they just explain about the first one, now when they just explain about the Chanda first, not related to Viriyadi. Now, what is the question? Question is not asked about Chanda, no, right? No. The question is that I know that in practice we should not desire too much, but in 37 enlightenment patterns about Chanda, Pada and Viriyadipada. So what are they? What are they? Yeah. Here, we should develop a certain factor, Chanda or Viriya. If Viriya is strong, Chanda will follow. If Chanda is strong, Viriya will follow. I will give an example. For example, there is a tree. There is a tree. What do we call the front part of the tree? Which carry all the other engine and the behind part? Wagon. Yeah. So the engine, the part where there is engine, and there are also many wagons behind. If there is no the part where there is an engine, if you remove that one, all the wagons, they can't do anything. Okay? So, Chanda must be the leading one.
Suppose the time we practice Anapana, if we have Chandetipada, chanda which is very powerful, strong chanda to be with in-breath and out-breath. If chanda leads you at that time, sati, mindfulness, viriya will follow. If your chanda is weak, you have no strong chanda to be with in-breath and out-breath, mindfulness, effort will not follow you. Ngài giải thích lại về cái câu hỏi là như vậy thì dục tinh trần và tinh tấn là như thế nào? Thì ở đây Ngài nói rằng cái dục tinh trần á, nó có sự tương hỗ đối với cái tinh tấn. Hễ mà dục tinh trần nó mạnh thì cái tinh tấn nó cũng mạnh theo và ngược lại. Ngài cho một cái ví dụ như là đối với cái xe lửa đó, thì nó có cái đầu xe và các cái toa hàng đi theo sau. Thì nếu mà không có cái đầu xe này mà kéo á, thì những cái toa hàng này nó cũng không làm gì được. Do vậy dục tinh trần nó phải là cái nhân tố, cái giác chi mà dẫn đầu, tức là cái ý muốn, cái ước muốn mạnh mẽ. Ví dụ như khi mà mình thực hành niệm hơi thở, cái dục tinh trần nó phải mạnh, tức là cái ước muốn, cái ý muốn mà mình tập trung quyết tâm trên cái hơi thở, thì hơi thở vào, hơi thở ra, thì khi đó nếu mà cái dục tinh trần nó mạnh thì cái chánh niệm nó cũng sẽ đi theo và cái tinh tấn nó cũng sẽ đi theo. Còn nếu mình không có cái ước muốn, không có sự quyết tâm mạnh mẽ để chánh niệm trên hơi thở, tập trung trên hơi thở, thì cái tinh tấn và cái chánh niệm nó cũng không thể đi theo. For sure, all of you have chanda in your practice. But if it doesn't change into Etipada, it is not powerful. Suppose the one whose chanda is not normal chanda, if it becomes Chandetipada, it becomes extraordinary chanda. So at that time, that chanda, what type of chanda? I will never give up. If I could not do successfully, okay? So that chanda becomes extraordinary. For that reason, you will walk on until you reach your goal. This is Etipada. Vậy thì chắc chắn quý vị ở đây đều có cái ước muốn trong việc thực hành thiền. Tuy nhiên cái ở đây cái dục tinh trần mình cần phải chuyển thành một cái, để nó chuyển thành một cái dục như ý túc thì nó phải thật sự mạnh mẽ. Và ví dụ như quý vị sẽ phát khởi một cái quyết tâm mạnh mẽ là tôi sẽ không bao giờ bỏ cuộc nếu tôi không thành công, cho đến khi tôi thành công. Thì cái quyết tâm này nó dẫn đường và nó đi đến cuối cùng. Như vậy cái dục tinh trần này nó trở thành cái dục như ý túc. I will not give up if I'm not successful, or I will not go back home if I'm not successful. I will not give up. Until I will walk on until I reach my goal. Okay. So when I teach Dhamma, especially meditation practice, I encourage meditators to develop chanda rather than viriya. Why? I'm afraid to say meditators to develop much viriya. What happens?
They don't know how to balance. And they encounter a lot of problems because of putting much effort. That's why I don't talk much about Viriya. But if we understand from another proper point of view, we also need to develop Viriya too. So which is very extraordinary Viriya. In the same way as Chanda. If you have extraordinary Viriya effort, in the same way, I will not give up until I will not give up if I am not successful yet. I will work on. I will make an effort until I reach to my goal. This is also Viriya. Not ordinary Viriya. It becomes extraordinary. Which sustain your practice, which sustain your practice to continue and to walk on until you reach your goal. It means not only in this life, but also maybe in the future. Okay? Khi tôi dạy Pháp, đặc biệt là dạy thiền cho các thiền sinh, thì tôi hay khuyến khích phát triển cái dục tinh cần hơn là cái tinh tấn, bởi vì tôi rất là ngại khi mà các cái thiền sinh họ không hiểu được về cái tinh tấn thì họ thường không có thể cân bằng được cái tấn thân của họ bỏ ra quá nhiều nỗ lực, và như vậy họ sẽ gặp rất là nhiều cái khó khăn trong việc mà thừa cái tinh tấn. Nhưng nếu chúng ta hiểu đúng hai cái từ này ở trên một cái quan điểm trọn vẹn thì chúng ta thấy rằng khi mà có cái dục tinh cần này nó là một cái yếu tố dẫn đầu, và nó cái ước mong đi đến cuối cùng không bỏ cuộc, chỉ khi nào thành công thì mới thôi. Thì khi mà có cái ước mong mạnh mẽ như vậy rồi, nó trở thành một cái dục như ý túc, và muốn thực hiện được thì cái tinh tấn này nó phải đi theo, và cái tinh tấn này nó mạnh mẽ, nó duy trì mãi, và không phải là một cái loại tinh tấn thường. Và đến một cái mức độ nào đó, cái tinh tấn này nó cũng trở thành tinh tấn như ý túc, và như vậy cái dục như ý túc và cái tinh tấn như ý túc nó hỗ trợ cho nhau, và nó duy trì cái sự thực tập cho đến khi thành công, không chỉ trong đời này mà ngay cả kéo dài đến các đời sau cũng vậy. So along the way, you are reaching to your goal. If you are the one who has Chandatipada, extraordinary Chanda, whatever you encounter with desirable or undesirable, you will not allow yourself to be influenced by them. You will maintain, you will train yourself to be able to walk straightly on the goal, straightly on the path to reach to your goal. Trên cái con đường mà quý vị thực hành thì để đi đến đích của mình, cái dục như ý túc nó sẽ giúp cho quý vị, cho dù quý vị có gặp khó khăn hay không gặp khó khăn, gặp những đối tượng khả ý hay bất khả ý, thì quý vị cũng không để những cái đối tượng này làm ảnh hưởng đến quý vị, và quý vị sẽ tu tập, sẽ huấn luyện cho cái tâm của mình đi thẳng đến đích với cái dục như ý túc đó, và sẽ không bị trở ngại, sẽ không bị cản trở bởi những cái điều mà khả ý hay bất khả ý, và sẽ đi thẳng tới đích của mình. So when if we allow ourselves to be influenced by the desirable, at that time we can't walk on the path we should be. In the same way, if we allow ourselves to be influenced by undesirable, also we can't maintain ourselves to walk on the path we should be. That's why we need to be mindful
all the time to be able to walk on the path we should be. Only if we have extraordinary chanda, chandetipada at that time, all the other things cannot disturb, cannot defeat you, cannot influence you to go astray. Trên cái con đường mà để đi đến đích, nếu quý vị cho phép mình để cho những điều khả ý nó tác động đến mình và mình bị ảnh hưởng bởi những điều khả ý này, thì quý vị cũng không thể đi tiếp trên con đường mà quý vị nên đi. Và ngược lại, nếu quý vị cho phép những cái điều bất khả ý nó làm tác động ảnh hưởng đến mình, chi phối mình, thì quý vị cũng không thể tiếp tục cái hành trình đi đến đích của mình. Do vậy quý vị cần phải chánh niệm để luôn luôn đi trên cái con đường mà mình đã nên đi, đang đi. Và như vậy quý vị cần một cái dục như ý thức để không dễ bị ảnh hưởng bởi những cái đối tượng mà nó có thể tác động đến mình. Và những cái điều đó nó không thể làm cho quý vị dừng lại, không thể đánh bại và không thể cản trở quý vị đi đến đích. May you all be able to walk on the path where you should be with extraordinary chanda. May you all be able to reach to your goal with deathless Nibbana in this very life. Cầu chúc cho quý vị có thể đi trên con đường nên đi với dục như ý túc và đi đến cái đích bất tử ngay trong kiếp sống này. Harameta nikameta yungata buddha-tadani Dunata mizuno tina nalagaran wa kunzaro Harameta nikameta yungata buddha-tadani Dunata mizuno tina nalagaran wa kunzaro Buddha Tadani Thea Myatwa Tadana Donai Harameta Atocha Golo Nikameta Tamyao Jang Long Lago Puja Golo Yungzeta Bhavana Nishino Long Lago Atocha Golo Kunzaro Sinyao Jivi Nalagaran Juingo Dunati Iwa Chasi Vita Kedo Mizuno Tung Vetananga Paisan So Nishantini Tenam Sitigo Dunata Chasi Jagong Lo Iti Do Tero Bipu Mate Nyati Wasa Gruna Shita Myata Pit Hojaro Mukhe Bhavedati Sadhu, Sadhu, Sadhu. You may share my wisdom today. Chúng ta sẽ hồi hướng những việc thiện đã làm trong ngày hôm nay. Idam me punyam, idam me punyam, asavakayam, asavakayam, vaham hotu, vaham hotu. Idam me punyam, idam me punyam, nibbanasa, nibbanasa, pacayo hotu, pacayo hotu. Mama punya bhagam, mama punya bhagam, sabha satanam, sabha satanam, bhajemi, bhajemi, te sabbe, me samam, punya bhagam.